Trong hàng nghìn năm, con người luôn đứng trước đại dương với một nỗi sợ vô hình, không phải vì sóng lớn, không phải vì bão tố, mà là vì có thứ gì đó đang chìm sâu bên dưới, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới. Từ Hy Lạp cổ đại đến Bắc Âu băng giá, từ vùng Caribe huyền bí đến vịnh Siberia lạnh lẽo, những thủy thủ đã kể lại những câu chuyện kỳ lạ về quái vật biển khổng lồ. Ở thời cổ đại, khi chưa có khoa học, con người tạo ra các truyền thuyết để giải thích sự khủng khiếp của biển cả. Hydra bất tử, Kraken nghiền nát tàu, Charybdis nuốt biển, Leviathan, quái vật của kinh thánh, và Jokmungen, con rắn bao quanh cả thế giới. Nhưng điều đáng sợ nhất là thời hiện đại cũng có những sinh vật được tạo nên từ nỗi sợ tương tự. The Bloop, âm thanh lớn hơn cả tiếng của cá voi xanh. Sea Eater, cơn đói đen tối. El Grande Mage, con rắn biển Caribe dài hàng trăm mét. Chúng thực sự là gì? Là huyền thoại, là sinh vật thời tiền sử còn sót lại, hay lời cảnh báo bí ẩn từ quá khứ? Giờ thì like, đăng ký kênh, nhớ xem đến cuối video, nơi chứng kiến những trận chiến đối đầu giữa từng quái vật khiến đại dương rung chuyển. Chắc chắn cuộc hành trình này sẽ thay đổi cách bạn nhìn về đại dương. Một El Grande Mage, con rắn biển Caribe được mô tả dài gần 200 mét. Truyền thuyết kể rằng nó trườn qua đáy biển với thân hình như một dải thép uốn cong, lớp vảy đen bóng phản chiếu ánh trăng như mắt của ác thần. Ngoại hình và kích thước dài 180 đến 200 mét, cơ thể như một con anaconda nhưng phóng to gấp hàng chục lần, vảy thép đen bóng phản chiếu ánh sáng xanh của đáy biển, đôi mắt có khả năng phát sáng nhẹ dưới nước. Sức mạnh lực xiết từ 200 đến 400 tấn, tốc độ lao nhanh theo dạng thần kích, chỉ để lại làn nước xoáy. Săn mồi theo mô hình phục kích, cuộn quanh mục tiêu rồi xiết vỡ. Hành vi sống đơn độc, dễ kích động khi có âm thanh tần số thấp, thường xuất hiện gần các khe nứt thủy nhiệt. Ngư dân Caribe mô tả nó như người bảo hộ của vực sâu, vừa là điểm xấu, vừa là lời cảnh báo. Sea Eater, cái miệng của bóng tối, không phải ai cũng biết, nhưng Sea Eater là một trong những sinh vật hư cấu đáng sợ nhất của thời hiện đại. Ngoại hình dài 300 mét, cơ thể giống cá voi nhưng gãy khúc như bị bẻ đôi, miệng lớn đến mức nuốt được cả tàu ngầm mini. Da đen như một hố sâu, không phản chiếu ánh sáng, sức mạnh tạo xoáy nước, giống Charybdis trong thần thoại. Có khả năng ẩn thân trong vùng tối biển sâu, khiến sonar khó ghi nhận. Lực hút khi há miệng đủ mạnh để kéo cả đàn cá vào một lần nuốt. Di chuyển âm thầm, không tạo sóng bề mặt. Hành vi theo dấu mục tiêu bằng trường xoáy, săn mồi bằng cách hút mọi thứ trong phạm vi hàng trăm mét, được mô tả như cái miệng biết di chuyển. Sea Eater mang tính siêu thực nhưng lại được xem như phiên bản hiện đại của Charybdis, một xoáy nước sống đúng nghĩa. Và The Bloop, tiếng gầm từ vực sâu. Năm 1997, cơ quan quản lý khí quyển và đại dương quốc gia Mỹ ghi lại một âm thanh khổng lồ vang từ đáy Thái Bình Dương. Nó được đặt tên là The Bloop. Đặc điểm nổi bật, dài 150 mét trong truyền thuyết hiện đại, cơ thể như cá voi nhưng phủ đầy vệt nứt sinh học, phát sáng xanh, có thể tạo sóng âm đủ mạnh để gây nhiễu hệ thần kinh của sinh vật sống, làm rối loạn hành vi sinh vật xung quanh, phát ra sóng âm làm áp lực nước biến dạng. Điều đáng sợ, âm thanh của The Bloop mạnh đến mức được ghi lại từ khoảng cách hàng nghìn km, vượt xa mọi âm thanh của cá voi xanh, loài động vật lớn nhất từng tồn tại. Nếu The Bloop là sinh vật sống thật, nó có thể là sinh vật có âm lượng mạnh nhất hành tinh. 4. Leviathan, hoàng tử địa ngục trong kinh thánh. Leviathan là con quái vật biển không ai chế ngự. Trong ngành demonology, quỷ học, một ngành nghiên cứu về các loại ma quỷ, Leviathan là một trong 7 hoàng tử của địa ngục, tượng trưng cho tội lỗi đố kỵ. Mô tả cơ thể khổng lồ như rồng biển, hàm răng dài sắc như dao, thân hình được bao phủ bởi giáp tự nhiên không thể xuyên thủng, lửa không thể đốt, nước không thể dập. Sức mạnh có thể đánh chìm tàu, hơi thở nóng như lửa, sự xuất hiện gây sôi bọt cả vùng biển. Leviathan là sự kết hợp giữa thần thoại, tôn giáo và nỗi sợ nguyên thủy của loài người. Trong Hydra, cỗ máy tái sinh bất tử của Helena, Hydra không chỉ là một con quái vật, nó là biểu tượng của điều kinh hoàng không thể dập tắt. Trong thần thoại Hy Lạp, Hydra sống ở vùng đầm lầy Lerna, nơi người xưa tin rằng tồn tại cánh cổng dẫn xuống địa ngục. Ngoại hình, Hydra được mô tả như một sinh vật khổng lồ với 9 cái đầu serpentine. Nhưng điều đáng sợ hơn là mỗi khi một đầu bị chặt, hai đầu mới sẽ mọc lên, lớn hơn, mạnh hơn, hung bạo hơn. Vảy của Hydra cứng như thép, lóe sáng màu xanh lục sẫm dưới ánh trăng. Hơi thở của nó độc đến mức có thể làm cháy lá, giết động vật và khiến toàn bộ vùng hồ trở nên chết chóc. Sức mạnh và hành vi, khả năng tái sinh vô hạn, hơi thở độc máu độc, sức mạnh cơ bắp khổng lồ, khả năng tái tạo năng lượng từ bóng tối. Hydra không săn mồi, nó chờ đợi, giống như một cơn ác mộng canh giữ ranh giới giữa trần gian và địa ngục. Hydra là bài kiểm tra của thần linh dành cho những ai dám bước vào bóng tối. 6. Kraken bóng đen vươn ra từ đại dương Bắc. Kraken là cơn ác mộng của các thủy thủ Bắc Âu trong suốt hàng thế kỷ. Không phải vì họ không biết bơi, mà vì có những thứ bạn bơi thế nào cũng chẳng thoát. Nguồn gốc xuất hiện trong truyền thuyết Na Uy. Kraken được mô tả là sinh vật sống ở vùng biển lạnh giá của Na Uy, Iceland, Greenland. Người ta sợ nó đến mức chỉ cần nước chuyển màu đen là coi như định mệnh đã tới. Ngoại hình, không ai biết chính xác Kraken trông như thế nào, bởi những ai nhìn thấy nó thường không sống để kể lại, nhưng các bản chép tay cổ mô tả
kích thước khổng lồ bằng cả một hòn đảo, những xúc tu dài hàng trăm mét, mắt to như đĩa mặt trời lặn, da đen sẫm, nhăn nheo như đá núi lửa. Sức mạnh và hành vi Kraken không đơn giản tấn công, nó xuất hiện dưới con tàu, kéo cả con thuyền xuống đáy biển chỉ bằng một chuyển động nhẹ. Xúc tu nghiền nát tàu gỗ như bó đũa, gây xoáy nước khổng lồ khi trồi lên. Sức mạnh cơ học tương đương một cơn bão biển, có thể làm nước đổi màu, khiến cá chạy trốn hàng km. Kraken là ngọn núi, vết thở của biển Bắc. 7. Charybdis, cỗ máy nuốt biển sống của Địa Trung Hải. Nếu Kraken là quái vật bằng sức mạnh, thì Charybdis là quái vật của thiên nhiên và hỗn loạn. Nguồn gốc: theo thần thoại Hy Lạp, Charybdis từng là con gái của thần biển Poseidon, nhưng bị Zeus trừng phạt vì nuốt cả vùng đất của Zeus để mở rộng biển chống lại ông. Khiến Zeus tức giận, đã trừng phạt Charybdis thành một sinh vật bị nguyền rủa, trở thành vòng xoáy nước sống. Ngoại hình Charybdis không có hình dạng cố định, người ta mô tả nó như một hàm răng khổng lồ nằm ngay giữa đại dương, một xoáy nước biết thở, một sinh vật vô hình chỉ xuất hiện khi đói. Nó mở miệng vào mặt biển, biến mất sức mạnh, tạo xoáy nước sâu hàng chục mét, hút sạch tàu thuyền, sinh vật, đá tảng, có thể nuốt toàn bộ một vùng biển trong vài giây, có liên kết với các dòng hải lưu ngầm cổ xưa. 8. Jokmungand, rắn khổng lồ quấn quanh trái đất. Không có sinh vật nào trong thần thoại Bắc Âu đáng sợ hơn Jokmungand, con rắn biển của Loki và người khổng lồ Angvode. Ngoại hình: Jokmungand lớn đến mức nó dài đến nỗi quấn quanh cả thế giới và cắn vào chính đuôi mình. Vảy của nó sáng xanh như băng, phản chiếu ánh cực quang. Mắt nó đỏ như hai mặt trời nhỏ, cơ thể rộng như một dãy núi, sức mạnh tạo sóng thần cấp tận thế chỉ bằng một cú quẫy. Độc tính có thể làm sụp đổ cả thiên giới, có khả năng thay đổi thủy triều, là kẻ thù định mệnh của Thor trong Ragnarok. Hành vi khác với Kraken hay là Hydra, Jokmungand không tấn công vô tội vạ. Nó ngủ yên dưới đáy đại dương bao quanh trái đất, chỉ khi nó cựa mình trái đất rung chuyển, giống như quả bom hẹn giờ của vũ trụ. Vậy nếu đặt tất cả lên cùng một bàn cân thì ai mới là kẻ mạnh nhất? Đại chiến huyền thoại, bản so sánh chi tiết theo vòng, danh sách đối thủ và mô tả nhanh để khán giả nắm rõ trước trận. Elgrander Magia, rắn biển Caribe dài khoảng 200 m, lực xiết 200 đến 400 tấn, săn theo kiểu phục kích, tốc độ cực nhanh ở cự ly ngắn. Theater, quái vật 300 m, tạo lực hút, xoáy tối, ẩn thân trong bóng đen, hấp thụ mục tiêu theo dạng nuốt lốc xoáy. The Bloop, dài khoảng 150 m, vũ khí là sóng âm, áp suất nước, có thể làm vỡ xương sinh vật biển, ẩn sâu 3 đến 4.000 m. 4. Leviathan, kích thước không ổn định, thần thoại, sức mạnh lửa biển, áp lực nước, khả năng xuyên qua xoáy, sức chống chịu thần thánh, vai trò hoàng tử vực sâu. 5. Hydra, 9 đầu, mọc lại khi bị mất, hơi thở độc, vảy thép, tốc độ dưới nước nhanh đáng ngạc nhiên, bất tử cục bộ. 6. Kraken, bạch tuộc khổng lồ, 1000 m, sức mạnh xiên bóp, kéo tàu xuống đáy, lực hút bằng các giác bám, ưu thế vùng biển Bắc, sống ở nơi nước lạnh. 7. Charybdis, cơn xoáy sống, hố tử thần có thể nuốt cả vùng biển, tạo xoáy khổng lồ bằng lực hấp thu và co bóp nước, không có hình dạng cố định. 8. Jokmungand, Midgard Serpent, rắn Bắc Âu quấn quanh trái đất, sức mạnh mang tính thần cấp, độc khí, lực quật, khả năng tạo sóng thần cấp hành tinh. Bắt đầu round so sánh chi tiết nào. Round 1, kích thước, ai lớn nhất? Winner, Kraken lớn hơn Jokmungand, kích thước có thể thay đổi, lớn hơn. Theater lớn hơn, Hydra lớn hơn, Leviathan lớn hơn, Elgrander Magia lớn hơn The Bloop. Kraken dài 1 km, xúc tu to như cột tháp. Jokmungand dài quấn quanh trái đất, nhưng trong bản giới hạn trận chúng ta xem phần thân hiện diện 500 đến 700 m. Theater 300 m. Hydra, cơ thể gốc khoảng 100 m, nhưng 9 đầu khiến sải tấn công rộng nhất. Leviathan thay đổi theo thần thoại, trung bình tính 200 đến 250 m. Elgrander Magia khoảng 200 m. The Bloop 150 m. Về thể hình, Kraken thống trị. Round 2, sức mạnh thuần, lực siết tấn công. Winner là Jokmungand. Jokmungand có lực quật đủ làm nứt vỡ lục địa. Kraken siết tàu thép, xé tàu chiến dễ dàng. Theater hút mồi như hố đen biển. Elgrander Magia có lực siết 200 đến 400 tấn. Hydra cắn, xé, mọc đầu vô hạn, lúc đánh bằng sóng âm làm vỡ cơ quan mềm. Leviathan dung lửa biển và áp suất. Jokmungand áp đảo toàn diện. Robert tầm tấn công, ai chạm tới đối thủ trước. Winner Hydra, mỗi đầu Hydra có thể tấn công ở khoảng cách khác nhau, tốc độ rất nhanh. Kraken tuy dài nhưng xúc tu di chuyển chậm hơn. Theater cần hút đủ gần. Jokmungand dài nhưng xoay người chậm. Hydra linh hoạt và đa hướng nhất. Round 4, sức bền, ai trụ lại lâu nhất? Winner Leviathan là Leviathan gần như bất tử, có giáp thần thánh, không cháy, không nghiền nát. Theater tồn tại như bóng tối sống, không bị thương theo cách thông thường. Hydra mọc đầu vô hạn nhưng vẫn có thể tiêu diệt bằng nhiệt. Kraken chịu đựng tốt nhưng không bằng sinh vật thần thoại. Jokmungand bền nhưng vẫn tổn thương trong Ragnarok. Leviathan có sức chống chịu vượt trội. Round 5, khả năng hủy diệt diện rộng. Winner, Jokmungand và Charybdis. Jokmungand khi trỗi dậy,
tạo động đất sóng thần cấp quốc gia. Charybdis có thể nuốt một vùng biển mỗi lần xoáy. The Adder tạo lốc tối nhưng quy mô nhỏ hơn. Hai thế lực mang tính địa chất áp đảo. Round 6. Tấn công từ xa. Winner, The Bloop. The Bloop dùng sóng âm xuyên nước xa hàng km. Leviathan dùng lửa biển nhưng tầm bắn ngắn hơn. Hydra tầm cắn gần, Kraken cũng vậy. Bloop là xạ thủ của trận đấu. Round 7 là trí tuệ chiến thuật. Ở Winner, Leviathan là hoàng tử địa ngục trí tuệ cao, hiểu chiến trận. The Adder chỉ theo bản năng. Kraken trí khôn kiểu động vật. Hydra vô thức. Bloop và Elgrander Magia phản xạ theo tín hiệu âm, không có chiến thuật. Leviathan tính toán vượt trội. Round 8. Giao chiến cận chiến. Winner, Kraken. Kraken có 8 xúc tu, mỗi xúc tu dài cả trăm mét kiểm soát không gian. Elgrander Magia siết mạnh nhưng dễ bị quật khi quá gần Kraken. Hydra nhiều đầu nhưng dễ bị Kraken túm, từng đầu quăng đi. Kraken thống trị chiến đấu tầm gần. Round 9. Ai giết ai, phân tích từng cặp. Kraken với Hydra. Kraken bóp gãy từng đầu Hydra nhưng Hydra vòng lại. Hydra độc Kraken bị nhiễm độc hỏa nhưng Kraken suy yếu. The Adder với Kraken. The Adder hút Kraken chống bằng xúc tu thu hút. The Adder thắng. The Adder với Hydra. Hydra bị hút chém loạn nhưng không thoát lực xoáy. The Adder thắng. The Adder với Elgrander Magia. Elgrander Magia nhanh nhưng lực hút quá mạnh. The Adder nuốt. The Adder với The Bloop. Bloop kích sóng âm làm The Adder nứt bóng tối. The Adder vẫn hút được Bloop nếu đến gần 50/50 tùy cự ly. Leviathan với The Adder. The Adder hút, Leviathan chống bằng áp lực nước lửa. Leviathan lao thẳng xuyên xoáy. Leviathan áp đảo. Jormungand với Leviathan. Hai quái thần chiến nhau dùng cả đại dương. Jormungand độc mạnh hơn, Jormungand nhỉnh hơn một chút. Sau tất cả những cuộc đối đầu giả tưởng, sau những đòn tấn công khiến cả đại dương biến sắc, có lẽ bạn đang tự hỏi, vậy kẻ mạnh nhất là ai? Elgrander Magia với lực siết nghiền nát kim loại. The Adder với xoáy hút nuốt trọn cả đàn Leviathan. The Bloop âm thanh đủ để làm nứt đáy biển. Leviathan hoàng tử địa ngục canh giữ vực sâu. Hydra bất tử, càng chặt càng sinh. Kraken kẻ bẻ gãy chiến thuyền chỉ bằng một cú quẫy. Charybdis vực xoáy sống có thể nuốt cả một mảng đại dương. Hay Jormungand con rắn vận mệnh dài đến mức quấn quanh cả thế giới. Nghe thì đơn giản nhưng sự thật lại phức tạp hơn nhiều, bởi mỗi sinh vật mang một thứ sức mạnh không thể so sánh trực tiếp. Kẻ dựa vào kích thước, kẻ dựa vào thần lực, kẻ sở hữu âm thanh, kẻ lại là hiện thân của thảm họa. Nếu muốn tìm hiểu kỹ hơn về nguồn gốc sức mạnh, đặc điểm và những câu chuyện ly kỳ của từng loài, hãy xem ngay video chi tiết hơn trong kênh và link mình có để trong phần mô tả nhé. Và nhớ like, đăng ký kênh ủng hộ mình và đừng quên ấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào nhé.